thấy đường chạy. Bà kinh chút xíu à. Kobelco các bạn. Chắc 05 07 rồi. Đó. Ngay rồi chút xíu Kobe nó chạy cũng được. Này bự bự nè, đó. Quá cây luôn. Ra chút đó. Bên kia cánh đồng lúa vàng. Này vét vào kinh, đắp vào kinh đó, đưa cây lên lót. Đó, dọn cỏ luôn, có cái dầm vuông kìa. Cây cốc vậy. Cái kênh cây chỗ này là ảnh nó đẹp nhất là các bạn. Đó, trời ơi, gào dữ không? Làm cái gào. Đó, nó dọn cỏ lên. Mấy to đùng dọn cỏ đó, trời ơi dữ không? Không đánh cái gào luôn đó. Chúa phùng không? Cái kênh này lâu lắm mà không có dép. Chúa. Đây tới. Bàn đó ra. Bàn ra là xe nó bị chạy tới được. Cũng chạy tới được, chạy theo cái bờ nhỏ. Đó. Kim chưa? Không tém. Cái bờ bự ra, mới đủ cái xe đi qua. Nó cái gì chính vết từ từ tới móc đất. Nghiêng luôn. Đó, để cây qua nghe âm thanh nó heo. Cảnh cái đồng quê đẹp. Trời ơi, đất hay không? Này cái khói đất luôn. Lụm được cái gì trời? Nên lụm vàng hả? Vàng hả? À, chêm chép. Trời ơi, cái kênh này lâu lắm không có vét, chăm chép nó nhiều. Nhưng mà thịt nó nhiều. Dạ. Có cái chạp vậy. Chặn chứ trời, nãy em kêu cô bé nó đẩy cái là ngã gì đâu, chặt nãy chưa xong nữa. Tiếp tục các bạn. Đây giải lao rồi. Tiếp tục. Giờ chiều rồi. 4 giờ chiều rồi. Vúa.
lấy được. Bàn ra là cái bờ bự đó, đúng rồi. Bàn tiếp. Có gì được. Nó quơ ngã cây đó, nhà nó mốt cái cây đem lên bờ kênh lót kìa đó. Lót là cái chạy lá cái đắp kênh đắp bờ luôn đó. Cái chạm luôn đó. Ông kia nãy giờ ông mới chặt xong cái chạm. Chặt lâu tuổi đây nè, mặt cỏ luôn. Đất này có cái gạo to đó, nguyên đất quá bự. Chú lượng rồi đắp cái bà kinh, móc cái bà kinh cho ngon lành, muốn lấy nước rồi nó ngon bờ rồi đi rồi cho nó ngon lành luôn. Làm ruộng đây mà, đây ruộng không. Kia mấy cụ nhìn gì giờ kia kìa. Trứng ở ruộng lâu sửa lại cái cây chàm đó, chạy lên cát cái chàm luôn. Bẹt vào ra cho bự đó. Tiếp yeah. Cắn cái chạm chịu đeo ra mất cỏ luôn. Nó càng luôn đó, da thon luôn kìa. Trời ơi, nó quơ cục này bự lắm nè. Sột đó. Đó, cái cục to đùng luôn. Lâu lắm không vét, bụng quá rồi trời. Đó, cái ví dụ lên cho nó gọn. Đem hết trơn. Em giữa đó nó không cho nó còn chỉnh. Ngay đó chắc chưa đặt cống này, ngay đường cống nè, chưa lại người ta đặt cống tiếp tục bàn di chuyển.